chí. Lễ khai mạc triển lãm Hội chợ Việt Bắc năm 2019 đến đây xin được kết thúc. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn quý vị đại biểu, quý vị khách quý, nhân dân các tỉnh vùng phía Bắc, nhân dân thành phố Thái Nguyên, các đơn vị doanh nghiệp, các cơ quan thông tấn báo chí, phát thanh truyền hình đã đến dự và đưa tin về sự kiện. Trân trọng cảm ơn quý khán giả và các đồng chí đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. luôn.